Sổ tay thần chú giàu có ủng hộ cho kênh tại địa chỉ thầnchúsaucó.com. Nhập mã giảm giá VIP 1 để được giảm thêm 10%. Thực hành thần chú thu hút sức khỏe và tự chữa lành bằng luật hấp dẫn. Sau đây là những lời thần chú tích cực để thu hút sức khỏe và tự chữa lành vào trong cuộc sống của bạn một cách kỳ diệu. Hãy nghe đi nghe lại cho đến khi bạn cảm thấy sức khỏe và sự tự chữa lành ngấm vào từng tế bào, chạy trong toàn bộ tâm trí và cơ thể của bạn. Thời gian tốt nhất là buổi sáng khi bạn vừa thức dậy và buổi tối trước khi đi ngủ, hoặc bất cứ lúc nào bạn có thời gian rảnh mỗi ngày. Bạn hãy thực hành hàng ngày và quan sát sự cộng hưởng kỳ diệu xảy ra trong cuộc sống của bạn. Hãy bắt đầu bằng việc ngồi thoải mái hoặc nằm và nhắm mắt. Hãy thư giãn. Đúng rồi. Hãy để đôi môi mỉm cười, đôi tai lắng nghe và một trái tim cảm nhận, và cùng nhắc lại trong tâm trí. Hít vào. Tôi hít vào tất cả năng lượng tích cực. Thở ra. Tôi thở ra tất cả năng lượng tiêu cực. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh và đẹp đẽ này. Cho tôi ngàn lần cảm ơn bạn, bởi vì tôi yêu cuộc sống này biết bao. Ngay bây giờ, tôi sẵn sàng đón nhận một sức khỏe dồi dào. Tôi có khả năng và sẵn sàng để chữa lành cơ thể của tôi. Nguồn năng lượng chữa lành vô tận đang chảy qua cơ thể tôi mọi lúc. Tôi xứng đáng để sống một cuộc đời khỏe mạnh mỗi ngày. Ngay lúc này, cơ thể tôi đang được chữa lành. Cơ thể tôi hoàn toàn khỏe mạnh. Tôi thu hút sức khỏe thuần khiết và lành mạnh mỗi ngày. Những điều tuyệt vời và kỳ diệu bao quanh tôi ở bất cứ nơi nào mà tôi đến. Tôi luôn đưa ra những lựa chọn tốt nhất cho sức khỏe của tôi. Tôi ăn những loại thức ăn tốt cho cơ thể vì tôi yêu quý từng tế bào trong cơ thể của mình. Tôi yêu thích sự vận động và ăn những thức ăn bổ dưỡng. Tôi biết ơn vì được sống vào ngày hôm nay. Tôi vui sướng và hạnh phúc khi được sống thêm một ngày tuyệt vời nữa. Ngay bây giờ, cơ thể tôi đang được chữa lành. Tôi đang trở nên khỏe mạnh hơn với mỗi khoảnh khắc cuộc sống. Các tổn thương bên trong cơ thể tôi đang được chữa lành. Cơ thể tôi đang được thay mới bằng những tế bào khỏe mạnh. Tôi yêu việc chăm sóc cơ thể của chính mình. Nước là một phần không thể thiếu trong cuộc sống của tôi. Tôi uống đủ nước để cơ thể và tâm trí của tôi được trong sạch, thuần khiết. Tôi hít thở sâu và tận hưởng từng hơi thở của cuộc sống. Cơ thể tôi đang hoàn toàn khỏe mạnh. Tôi chăm sóc cơ thể mình bằng tất cả sự trân trọng và tình yêu vô điều kiện. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình
bởi tôi yêu cuộc sống này biết bao. Tôi cho phép bản thân có một sức khỏe hoàn hảo và một cuộc sống hạnh phúc. Cơ thể của tôi xứng đáng được khỏe mạnh, trọn vẹn và bình an. Những suy nghĩ vui vẻ giúp cơ thể tôi khỏe mạnh. Tôi tạo ra năng lượng tích cực và một lối sống lành mạnh. Cơ thể tôi đang được chữa lành. Các tế bào bên trong cơ thể tôi đang được thay mới. Tôi tạo ra những điều kỳ diệu bằng cách sống một cuộc sống lành mạnh. Tôi chịu trách nhiệm và kiểm soát những thói quen ăn uống của mình. Tôi luôn biết làm chủ bản thân nếu muốn. Tôi có một sức khỏe hoàn hảo bằng những lựa chọn sáng suốt. Tôi là một sự hiện diện có ích trên thế giới này. Tôi dành một phần thời gian của mình để giúp đỡ những người khác khỏe mạnh hơn. Tôi có một thiên thần hộ mệnh đặc biệt, người luôn chỉ dẫn và bảo vệ tôi mọi lúc. Tôi tận hưởng sự khỏe mạnh, hạnh phúc và trọn vẹn. Tôi được vây quanh bởi những người có lối sống khỏe mạnh. Mọi người ngưỡng mộ và cổ vũ cho lối sống lành mạnh của tôi. Tôi ngưỡng mộ những người khỏe mạnh khác và tôi được truyền cảm hứng để sống một cuộc đời khỏe mạnh. Tôi biết cân bằng thời gian làm việc, nghỉ ngơi và vui chơi của mình. Lối sống lành mạnh của tôi truyền cảm hứng và tạo động lực cho mọi người. Tôi luôn tìm hiểu những phương pháp mới để cải thiện sức khỏe của mình. Cơ thể tôi đang được chữa lành. Các tế bào trên cơ thể tôi đang được thay mới khỏe mạnh. Tôi cảm ơn những thông điệp mà cơ thể gửi đến cho tôi. Tôi đáp lại những thông điệp từ cơ thể bằng sự thấu hiểu và hành động tích cực. Tôi cải thiện sức khỏe của tôi mỗi ngày. Tôi chọn sống khỏe mạnh và hạnh phúc trong cuộc sống của tôi. Tôi ăn mừng với từng niềm vui trong cuộc sống mỗi ngày. Cơ thể tôi đang được chữa lành và khỏe mạnh ngay thời khắc này. Tôi khỏe mạnh và bình an. Thank you.
cảm ơn bạn đã lắng nghe Thần Chú Giàu Có. Đăng ký trọn bộ tại thần chú giàu có.com.